Build the virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thắng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tình duyên diệu pháp ương giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tất chư sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sarantu Chitedoye Alahadi San Miao Samputoche. Nam mô Thác Đắc Tha Toya Daya Alahadi Tam Miao Tam Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Hu shang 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 wei miao fa ba he che wa che na zao yu wo ho jin jin wa de shou chi yuan jie ru lai zhe shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left-Home people, and all good advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父上人、各位出家人、各位上居士，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 23rd of April. We are gathered in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We are presently on slide, slide 378. There is 30 more slides to go. All right, so we are near the end of the Heart Sutra, one of the most popular sutras in Buddhism. Chúng ta sắp cái phần cuối của kinh tâm kinh này. It is very short, rất là ngắn. It's about around 250 Chinese characters. Một cái kinh này nó có khoảng như 250 chữ tiếng Tàu. And yet it's very profound. Mặc dù như vậy, nó rất là có ý rất là thâm sâu. Because it teaches the profound principles of enlightenment in Mahayana, concept of enlightenment, and the way to attain enlightenment. Rất thâm sâu. Cảm ơn con. It's because thâm sâu là tại vì giảng về cái sự giác ngộ của bên Đại Thừa chúng ta và dạy chúng ta cái phương pháp để mà đắc cái giác ngộ này.
We also today we just celebrated the Buddha's birthday. Nhân tiện ngày hôm nay luôn, chúng ta là mới cử hành xong cái lễ Phật đản. It's even though it's a small temple, a lot of people came today. Ngoài chúng ta chùa rất là nhỏ, nhưng đều có nhiều người hôm nay tới tham dự. And we very pleased about, thầy rất là vui mừng thấy quý vị tới đây. It is a very important event for us this year in particular. Năm nay là cái Phật đản nó có ý nghĩa hơn một tí. It's because I want to express my gratitude to Shakyamuni Buddha. Thầy muốn bày tỏ cái lòng biết tri ân của thầy, cái Đức Phật Thích Ca. It's because of his support. Tại vì Đức Phật đã rất là từ bi, giúp đỡ cho cá nhân thầy rất là nhiều. He helped me a lot. Actually, I remember just about 4 or 5 years ago, I was in big trouble. 4-5 năm trước, thầy bị lâm nạn. And I thought I would take me about at least 10 years to recover. That's what a lot of monks before me had to go through. And when they encountered that kind of karmic obstructions, it would take them normally, people like us, low lives like us, 10 years to recover if we don't quit. Thì thường những cái vị sư mà đi trước và tiền bối của thầy đó, mà gặp cái loại nạn như vậy đó, thì thường họ khoảng chừng cần 10 năm mới lại gỡ được cái nạn này, thoát được cái nạn này. Nếu như mà không bỏ cuộc, most of them would quit because it's just there's no place where we can find shelter. Nên không có chỗ nào mà nương tựa được hết. And so I was struggling for about a year, and thầy rất cực khổ cả năm trời. And was never hurt like that before in my entire life. Chưa bao giờ thấy đau đớn mà cực khổ như vậy hết. Just to let you know, I went through a divorce, and a divorce is nothing compared to this kind of pain and suffering. Nói cái gì nghe, cá nhân thầy thì thầy cũng đã qua một thời ly dị rồi. Mà cái sự ly dị, đau đớn ly dị nó không cái nó đau khổ không nhầm gì đối với đau khổ của cái thầy đã trải qua mấy năm trước. So after a year of enduring a lot of pain, một năm trời khổ sở dễ sợ lắm. During the day, it hurt. Mỗi ngày đau đớn dễ sợ. Being at the temple is like being in hell. Ở cái chùa giống như ở trong cái địa ngục vậy. And I had to wait until the evening after I had the time to cross my legs and to recover. And mỗi ngày thì chịu khổ, chịu sợ. Còn buổi tối thì mới có cái cơ hội để mà xếp bằng lại, để mà gỡ lại. And that's the only time I could recover. And then hopefully hope to be able to survive for another day. Mà hy vọng là mình chỉ lết thêm một ngày nữa thôi. Somehow in the midst of it, Shakyamuni and the Shakyamuni Buddha relics came. Thì bỗng nhiên những xá lợi Phật nó hiện ra. And we were offered a collection of shrires, Shakyamuni Buddha shrires. Cái bộ sưu tập một vạn cái xá lợi Phật được cúng dường cho chùa. And surprisingly, it should have gone to the CTTB, which much more richly deserved it compared to us, of course. Đáng lý là thầy nghĩ đáng lý cái bộ này phải tới Vạn Phật Thành, chứ họ xứng đáng hơn mình nhiều. And somehow it came to us, một nhiên được tới cái chùa này. And because of that, I was able to recover within 3 years instead of 10 years. Nhờ như vậy mà nội trong 3 năm thầy gỡ được lại và hồi phục lại được cái sự thăng bằng. Thay vì phải tốn 10 năm của cuộc đời mình mới hy vọng gỡ nổi. Okay, so I knew back then that
the relics came for a reason. Lúc đó thầy biết là cái xá lợi tới cái chùa mình là có cái lý do nào đó mới tới. Because the relics would not be sent to an outhouse, okay, a place that's dirty. Tại vì cái xá lợi Phật không bao giờ tới một cái chỗ mà bất tịnh được hết. Okay, and because of the presence of relics, our temple improved, and our people improved. Nhờ xá lợi có sự hiện diện của xá lợi Phật, cái chùa càng ngày nó càng tiến bộ, càng mọi người tu hành là giỏi hơn, ai cũng tiến bộ hết. So I knew that it came for a reason. Hồi đó thầy nghĩ là có một cái lý do là xá lợi Phật tới rồi. And so after a couple of years, I realized that my small plan of simply paying off my master's kindness wasn't enough. Sau khoảng 2 năm khi mà xá lợi Phật tới rồi, thầy mới ý thức được rằng cái dự tính trước giờ của mình là chỉ là trả lời ân sư, cái ơn của ân sư thôi, bằng cách là giảng dạy cái pháp ân sư đem tới cái xứ Mỹ này thôi. My original plan in teaching the Dharma was to repay my teacher's kindness by elaborating on what he meant, because I realized his other disciples weren't really doing that at all, and there's a lot of his dharmas that he brought to the U.S. that was poorly translated, and they didn't quite understand it. Lý do tại vì thầy thấy những cái bản dịch của tiếng Anh của các đệ tử của ngài rất là hay, nhưng đều có những cái tinh vi của cái pháp ngoại tiếng Hóa, họ dịch không nổi, họ dịch trật, không có được chính xác lắm. Mà nếu mà tu theo những cái lời dịch mà không chính xác như vậy là cái vị sẽ đi lạc đường. Và so because I realized that because of these inaccurate translations of his Dharma, Master Shinho's Dharma into English, it would be very difficult for the future generation to practice. And if they follow these translation at the advanced students, they would very easy for them to get lost, to get off on a tangent. Yeah, so I thought my simple contribution to him would be, to the Dharma here, would be just to elaborate on those things. Thầy chỉ kiên nhẫn là chỉ là tính dự tính, chỉ là giảng những cái sự hiểu lầm mà họ không hiểu được cái pháp ngoại tiêu hóa thôi. And little did I know, the relics came, and I realized that now the Buddha is here in our temple. If the Buddha comes to our temple, what do? We serve the Buddha. Sau thầy mới thấy là xá lợi Phật tới là làm cái gì? Phật hiện diện ở chùa, mình phục vụ cho Phật thôi. So it switched from serving my master's Dharma to serving Shakyamuni Buddha's Dharma. Bởi vậy xoay chuyển hướng, từ phục vụ cho pháp của ngài Tiến Hóa nó trở thành phục vụ cho pháp của ngài Thích Ca Mâu Ni Phật, là bao gồm luôn tất cả pháp ngài Tiến Hóa nữa. Shakyamuni Buddha's Dharma, it really encompasses all of Master Shinho's Dharma as well. So that's how it came about. Thành cái chuyện nó xảy ra như vậy. And recently, thanks to his support and his disciple support, we're able to get a bigger temple, which we don't deserve at all. We have no right to get, we don't have enough blessings to really receive this big temple. Sau này mới được Đức Phật Thích Ca với đệ tử các ngài của ngài giúp đỡ tậu được cái chùa lớn này. Thực ra mình không đủ sức tậu nổi. So that's why we are at the next phase of our next stage of our Dharma propagation, that we will try our best to serve Shakyamuni Buddha's Dharma to help save all living beings. Nhưng bởi vậy cái giai đoạn mới của chùa chúng ta đó, chúng ta sẽ cố gắng bắt đầu tìm cách mà phục vụ của pháp ngài Thích Ca Mâu Ni Phật để mà cứu độ tất cả chúng sanh. Alright. So that's on the occasion of the Vesak, the Buddha's birthday.
I think I would like to share it with you. Thành nên nhân cái hồi Phật đản này, cơ hội Phật đản này, tôi muốn chia sẻ cùng quý vị biết cái tình trạng của chùa chúng ta. Okay. And it's funny because now all of a sudden, after struggling for a month, we certainly have help, and we are able to. I think we'll be able to bring the new temple up to speed, get it ready a lot quicker than I thought. I thought it would take about 9 months to a year. Now it should take about 6 months, just to be conservative. Cũng may mắn được nhiều người giúp đỡ lắm, giúp đỡ được tàu cái chùa. A lot of help, receive a lot of help to acquire the temple, as well a lot of help now to try to get it ready. So it'll be quite busy, quite interesting for all of us. Nên sẽ rất bận rộn lắm và rất có nhiều cái sự thử thách rất là thú vị cho tất cả mọi người. All right, any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? All right, we on slide 378, trở lại tấm 378. In Mahayana, trong cái đại thừa chúng ta, Mahayana, the definition of sagehood in Mahayana, trong đại thừa chúng ta đó, thì cái đấng mà thánh nhân đó, là you only call them sages unless you don't call them sages unless they have reached at least 4th stage arhatship, in my mind. Trong cái tâm của thầy theo thầy hiểu đó, thì đại thừa chúng ta đó muốn gọi là liệt vào hàng thánh nhân đó, thì phải là ý chứ là tứ quả La Hán. Below that, dưới cái tứ quả La Hán, we don't consider them to be sages. Chúng tôi không gọi là thánh nhân. Although the Hinayana people, Hinayana Buddhists, mặc dầu như vậy, bên Nguyên Thủy đó, they call first stage, second stage and third stage Arhat as sages. Mặc dầu như vậy, bên Nguyên Thủy họ coi là sơ quả, nhị quả tới tam quả đó, ngoài là thánh nhân. Okay. Ngược lại bên đại thừa chúng ta không nghĩ. Whereas in Mahayana, for us, they are really not sages because of they have not put an end to the ego yet. Chúng tôi không gọi cái sơ quả tới tam quả A-la-hán là thánh nhân là tại vì những cái người đó là vẫn còn cái ngã, thành ra không thể nào gọi là thánh nhân được. So far so good. And you know, and even when you reach a 4th stage arhatship, mặc dầu khi mà quý vị đạt được cái tứ quả La Hán, your ego is destroyed, thì cái bản ngã cái vị nó bị tiêu diệt. Okay, and we still don't call that enlightenment. Mặc dù như vậy, chúng tôi vẫn không gọi bên đại thừa không gọi là cái tứ quả La Hán là giác ngộ. We don't call that enlightenment. Okay, we call them sages, and they call them we say that they have attained a small enlightenment. Thì chúng tôi gọi họ đó là đắc được một gọi là tiểu giác ngộ. Small enlightenment meaning that they have awakened to the truth of the selflessness. Thánh nhân là tại vì họ mở được trí huệ rất là đặc biệt, họ thấy được, họ ý thức được cái trí huệ, họ đạt được cái trí huệ gọi là không còn cái bản ngã nữa. Okay, that's why they deserve to be called sages. Bởi vậy mới gọi là thánh nhân. Okay. However, they are not enlightened under the Mahayana perspective. Mặc dù như vậy, bên đại thừa chúng tôi không gọi họ là giác ngộ. It's because enlightenment Mahayana has very special meaning. Tại cái giác ngộ bên đại thừa chúng ta nó có ý nghĩa rất là rộng rãi, rất là sâu sắc. In Mahayana, enlightenment means that you are able to have the vision and the knowledge the same as the Buddhas. Đại thừa chúng ta đó, cái giác ngộ của bên đại thừa đó là quý vị có được
cái sự cái tri kiến của cái Đức Phật. Đức Phật thấy được gì đó thì mình cũng thấy được như vậy, thì người giác ngộ cũng thấy được như vậy. You see the same truth as the Buddha, whereas a fourth stage arhat cannot. Mà ngược lại, cái người tứ quả La Hán không thấy được cái chân lý này của Đức Phật. So in Mahayana we have used very precise terms. Với bên Đại Thừa chúng ta dùng danh từ rất là chính xác. The Arhat, the practical Buddhas, meaning the sage in a small vehicle, những cái bên vị thanh văn gọi là A-la-hán hoặc là Bích Chi Phật, they are attain what is called small enlightenment. Thì chúng tôi gọi họ đó là đắc được cái tiểu giác ngộ, nghĩa là họ không còn họ không còn cái ngã nữa, meaning they have no more ego. Okay? They have no desires for themselves. Họ không còn tham lam cho họ nữa. Alright. Whereas in the Bodhisattvas and the Buddhas, these enlightened beings in Mahayana, they are called, great enlightenment. Bởi vì họ bên Đại Thừa là Bồ Tát, Phật là gọi được là đại giác ngộ, có nghĩa là họ thấy được cái sự chân không. So you see, they experience what is called true emptiness versus emptiness or the emptying of the self. Okay, là bên tiểu thừa đó gọi là tiểu giác ngộ, tại vì thấy được cái không thôi, nhưng họ chưa thấy được cái chân không. Cái chân không đó là what is this true emptiness compared to the emptiness of the ego. Cái tiểu giác ngộ gọi là thấy được cái bản ngã là chân, bản ngã là cái không đó, thấy được cái không đó, nó khác với cái chân không ở chỗ nào? The difference is that the wisdom of the Arhats and practical Buddhas in Hinayana là cái trí huệ của những cái bậc A-la-hán, Bích Chi Phật đó, những bậc thánh nhân đó, thì họ thấy được cái không. They can see this emptiness of the self. Họ thấy được cái không. Okay? About this big. Whereas true emptiness is the rest of the universe. Hoặc ngược lại, cái chân không là họ thấy được cái không của tất cả cái vũ trụ đó. So you see, there's a huge difference between emptiness and true emptiness. Nên quý vị thấy có sự khác biệt rất là lớn lao giữa cái không và giữa cái chân không. And when you have experience, have realized this thing called true emptiness, thì một khi mà quý vị đạt được cái chân không này, it is said that you have attained the prajna paramita. Thì lúc đó quý vị được gọi là quý vị đắc được cái bát nhã ba la mật. Is it clear? Any question? Ai thắc mắc về chuyện này không? Okay. And this prajna paramita in the Chan school, thì cái bát nhã ba la mật na này bên cái thiền tông gọi là kiến tánh. It's called seeing the nature. Meaning seeing the Buddha nature, có nghĩa là thấy được cái tánh Phật của quý vị. You awaken to your true nature. Quý vị thấy được cái bản tính chân thật của mình. You've seen your original face before you were born. Quý vị thấy được cái bổn lai diện mục của quý vị trước khi mà quý vị sinh ra. Okay, you know what it's like, the sound of one hand clapping. Quý vị thấy được, hiểu được cái âm thanh của một cái bàn tay nó vỗ rồi là sao? Yes? So far so good? And when you see your nature, một khi mà quý vị thấy cái kiến tánh mình, then it is said in a Chan school that you certify to Buddhahood. Lúc đó quý vị you certify to Buddhahood. Quý vị chứng được cái quả Phật. Okay. And when you are like that, you have this Bodhisattva who's enlightened is unimpeded in his mind. Thì cái người Bồ Tát khi mà thấy được cái kiến tính mà rồi thì sẽ có cái cảnh giới gọi là tâm vô quái ngại. Okay.
he has meaning he has no obstructions at all in his mind, có nghĩa là họ hoàn toàn không bị cái chướng ngại trong cái tâm của họ hết. Okay, meaning that, nghĩa là sao? He has no retribution, obstructions, có nghĩa là obstacles, thì họ không bị cái báo chướng. What does it mean? Retribution, obstruction. Cái báo chướng nghĩa là sao? It means that when the retribution meaning is the effect of your past offenses in the past, of your past offenses. Cái chướng ngại có nghĩa là lúc trước cái vị tạo cái nghiệp, thì bây giờ cái nghiệp báo nó tới. So for example, in the past, you were envious, you were jealous of others people's cultivation, and so you obstructed the cultivation. Thì lúc trước quý vị vì cái tâm ganh tị thành tới thấy người ta tu hành, quý vị sinh cái tâm nhỏ nhen thành tới cản trở việc tu hành người ta. You see your wife going to the temple and she comes back so happy, you say, oh, I don't want you to go to the temple anymore because you're too happy. How can you be happy without me? Nhà hàng quý vị thấy chồng mình tới chùa mà thấy ổng về một cách lòng phơi phới, tâm phơi phới, mỉm cười sung sướng, nhẹ nhàng, thì mình sinh cái lòng ganh tị nổi lên, nói là anh mà tới chùa mà anh mà sung sướng như vậy chắc chắn là gặp cái cô nào rồi đó, không được tới chùa nữa. Okay, so clearly your husband will tell you clearly you met someone that you like, and therefore you have to stop going to the temple. So you said you're obstructing your wife from going to the temple. Thì trong quá khứ quý vị đã từng cản trở chồng quý vị tới chùa. Yes? No? Okay. Or your boyfriend, hoặc là bồ. Or your girlfriend. Okay. And now when you turn to cultivate, bây giờ tới phiên quý vị tu. And you're doing very well, quý vị tu rất là thích thú, an lạc. Now your retribution obstruction is that now you're being obstructed from cultivation. Bây giờ tới phiên quý vị tu, quý vị bị người ta chặn lại không cho tu nữa. Thì mới gọi là cái báo chướng. So it's called retribution obstacle. Is it clear? It's called the laws of cause and effect. Đó là nhân quả như vậy. Cứ cản không cho người ta tu đó. Trong tương lai là tới lúc mà mình muốn tu là người ta tới nó cản mình lại. So in particular, you try to obstruct people from getting what they want in the future, they will obstruct you. Okay. So this bodhisattvas, cái người Bồ Tát đó, when he is doing something, he realizes that he's being obstructed because of his past offenses. Cái người Bồ Tát đó, khi mà đang tu hành mà khám phá rằng mình đang bị chướng ngại, mình đang bị cản trở, vì cái đó là cái quả báo của mình. He is not afflicted at all. Họ không có phiền não. He doesn't curse. Họ không có chửi rủa. He doesn't blame others. Không có đổ lỗi cho người khác. He doesn't throw tantrums. Không có nằm vạ. Okay? Is that clear? He's not afflicted at all. Cái người Bồ Tát mà không có bị cái báo ngại nó làm ông phiền não. Alright. Also, there's also comes something called karma obstruction. Có một cái loại thứ nhì, chướng ngại thứ nhì gọi là cái nghiệp báo, nghiệp chướng. Meaning that it's very simple. Karma obstruction meaning what you do is very difficult to do. Có nghĩa là rất giản dị, là cái nghiệp chướng, có nghĩa là cái việc quý vị làm nó rất là khó làm. Okay? And you lose your temper because why is so difficult? Cái vụ trở lên cáu kỉnh, nói tại sao mà nó khó như vậy? Okay. Because you have no patience, vì thiếu cái sự kiên nhẫn. And if you practice chant until you see your nature, nếu quý vị tu thiền cho tới khi quý vị mà kiến tánh, or you recite the Buddha's name until you become enlightened, hoặc quý vị niệm Phật cho tới khi mà quý vị đắc giác ngộ, you become so patient that the karmic obstructions don't bother you at all.
thì lúc đó những cái nghiệp chướng này nó không khiến quý vị phiền não tí nào cả. Is that clear? And finally, the third obstruction is called affliction obstruction. Cái thứ ba đó là cái gọi là cái phiền não chướng. Meaning that, what does it mean? Text. Nghĩa là sao? Yes. What does it mean? Affliction obstruction. Anyone? Có ai biết cái phiền não chướng nghĩa là sao không? You better recognize these obstructions. Quý vị tu phải nhận nó được những cái loại chướng này, chướng ngại này. If you really are serious, if you want to cultivate at all today or in the future, hoặc quý vị muốn tu ngày kiếp này hoặc kiếp sau, quý vị phải biết nhận ra những cái loại chướng ngại. You have to learn to recognize these obstructions. I'm serious. What is affliction obstruction? Phiền não chướng nghĩa là sao? Anyone? Yes, Sarah. Something makes your mind move. Something makes your mind move. Khiến cái tâm mình nó động. Yes, June. Everything makes my mind move. Beethoven. Jazz. Yes? Just the word, like you feel afflicted a lot and you don't know why. You feel bitter. Yes? No, not Kim says, I never feel bitter. I'm just bored. I'm just skeptical. Cô Kim Điền có nói tôi không có cay đắng, tôi chỉ thấy nhàm chán. You know. Yes, Sarah. So what's the big deal if your mind is moved? But it makes you suffer. It makes you suffer. But don't we suffer anyway? Tâm mình đồng thành mình khổ. Thế nó mình đã khổ rồi. We are already suffering. Yes or no? Mình đã khổ rồi. Agree, disagree. So what's the big deal? A little bit more, one more suffering, and more suffering is just suffering on top of suffering. So what? Khổ thì khổ thêm tí. Yes, Ruching. 有什么意见？没有意见。Okay. Excuse me. All the things that bother you. So what? Tất cả những cái làm mình phiền não, làm mình khó chịu. So what? So what if everything bothers you? It's called life. Tất cả mọi cái sự nó khiến mình phiền não, thì nói cái đó là gọi là cuộc sống. Yes. Anyone? Ego's mind. Yeah, I buy that. But so what? I'm happy with my ego. I'm rich. At least I have money. Yes? I mean, not me, but... Yes? Thank you. That's right. There's nothing wrong getting afflicted. Đương nhiên là cái phiền não là chuyện thông thường. Let's face it. We all get afflicted sometimes, like 24 hours a day. Ai cũng phiền não một tí, phải không thưa quý vị? Phải không bà cụ? Phiền não chắc chắn là 24 tiếng phiền não. I don't know about you. I look at myself in the mirror, oh my God, why am I so afflicted? Tại sao cái tự hỏi mỗi ngày tự hỏi tại sao mình phiền não dữ vậy? Right? We are afflicted constantly. We hungry, lúc thì đói, yes. And then after lunch, we too full. Đói xong ăn trưa xong thì no quá. Okay, and then we say, oh my God, now I have to take a nap. Bây giờ ăn no rồi thì phải đi ngủ. And then you wake up and say, oh my God, now my head feels so heavy. Thức dậy thì thấy cái đầu mình nó nặng. Yes? And then your wife complains. Vợ mình nó mắng mình, tại sao mà anh mà lười như vậy? Chủ nhật mà ngủ, buổi chiều mà ngủ. Người ta thì dẫn vợ đi chơi, dẫn con đi chơi baseball. And she says, how can you be so lazy? You know, in the afternoon, you should bring me to go shopping. Okay? We need a new set of washer and dryer. Okay?
Does it make sense? You see? So you have one affliction after another. Yes or no? Quý vị thấy rõ ràng không? Cả ngày mình là phiền não hết, nó liên tục phiền não cả ngày. Okay? So what's a big deal? It's okay to be afflicted, but you may not quit. The problem with affliction, obstruction is that when you're afflicted, you decide to quit. Thành cái phiền não chứa nó có nghĩa là quý vị, cái phiền não nó khiến quý vị bỏ cuộc. What is the problem with that? Nếu mình phiền não bỏ cuộc, what does it mean? What is the problem with quitting? Bỏ cuộc nghĩa là sao? You can never succeed if you quit. Who cares about success? Ông nói mình không bao giờ thành công. Thành công nó làm cái gì? The problem with quitting, cái người bỏ cuộc là sao? The affliction that makes you quit will never go away. You'll never be able to resolve it. That's what the problem is. Cái phiền não mà khiến quý vị bỏ cuộc đó, nó không bao giờ được giải quyết. Meaning that you are a victim of your own affliction. Có nghĩa là quý vị là cái nạn nhân của phiền não mình. Because, in the future, whatever you do, the same affliction arises, it will make you quit. Có nghĩa là nếu như cái phiền não đó làm quý vị bỏ cuộc ngày hôm nay, thì trong tương lai, okay, you may decide to divorce your husband. Quý vị có thể nói là ổng dễ ghét quá đi, ổng không có thương mình nữa. He doesn't love me anymore. Okay, and you want to divorce him, và quý vị muốn bỏ cuộc ổng. Okay, and this is a story of divorced people. Đây là cái hình hoàn cảnh của cái người mà chưa muốn ly dị. And you know what? They get married again and divorce the next husband for based on the same affliction. Những cái người mà ly dị một lần rồi á, những cái lần sau đó ly dị ông chồng mình đó, cũng là một cái vì cái loại phiền não đó thôi. Yes or no? That's why I decided to become a monk after. Bởi vậy, thầy mới quyết định sau khi mà thất bại một lần rồi, mình trở thành người xuất gia còn có cái hy vọng được. Okay? That's the problem with divorced people. They will get divorced, future divorces because of the same affliction. Những người ly dị nó khổ như vậy đó, là họ trong tương lai họ thường đại đa số của họ sẽ ly dị bởi vì cái loại phiền não đó thôi. It's the case in point. I'm not looking at anyone in particular, okay? Thầy không nhìn mặt ai hết, okay? I just open my eyes, So that's a problem with quitting. The problem with quitting is that they got you under control. Okay? Quý vị bỏ cuộc là quý vị là nạn nhân của cái phiền não của quý vị. That's it. Any problems? Có ai có muốn chia sẻ cái hoàn cảnh của mình không? Yes. I didn't say in Vietnamese. Let me explain to you. Before you decide to raise your hands. I said, does anyone care to share her personal experience regarding this divorce thing? That's what I thought. Some of us are very, very private. Okay, anyone else who'd like to share your personal experience? No? Chickens. Vì con nhận thiếu cái sự can đảm. Yes, Sarah, what was it you wanted to say? But sometimes affliction comes really strong. Yes. That you cannot bear. That's true. Then You can't stand it. Yes. don't you have to lay low until it kind of calms down, or do you just endure? The question is, sometimes the affliction can be so overwhelming. So what do? Should you lay low? You have to wait, or what?
because you just can't handle it, right? So what do you do? Câu hỏi là nhiều khi cái phiền não nó mạnh quá đi, nó quá mạnh, thành ra mình không có đủ sức mà đối đầu với phiền não. Thì làm gì bây giờ? Routine. You have some experience. 有阴间吗？你烦恼太强了。烦恼怎么样？烦恼每一个人都有，不过有时候呢解决不了，就暂时放下。暂时放下。要去想一想，然后呢，有时候就可以解决，有时候不会。She's saying that sometimes when it's so strong, then what you do is you have to let go. And maybe in the future you'll be able to resolve it. Maybe you can't. Cô nói nếu như khi cái phiền não nó mạnh quá đó, nó quá mãnh liệt thì nhiều khi mình phải rút lui, mình đợi, nhiều khi có thể trong tương lai có thể giải quyết được, có thể không giải quyết được, mình chắc chắn được. Anyone else? Có ai có ý kiến gì khác không? No, clearly only these two people have this problem. Rõ ràng có hai người nó có kinh nghiệm như vậy thôi. The rest of us really have no such issues. Những ai không có, like Billy, he has no such problem. Như cái ông Billy không có bao giờ có vấn đề như vậy hết. Okay, you may have an argument with wife, and he says, but he never afflicted the point where he cannot handle it. Những cái ông này như khi mà bị vợ mắng nhưng đều đau khổ lắm, nhưng chưa đến nỗi là phải tuyệt vọng. Yes, ma'am. If you don't quit, then you may break. If you what? If you don't quit, you may have a nervous breakdown. Nếu có người nói, she says that if you don't quit, you could have a nervous breakdown. She's a medical doctor. Cái cô là cô bác sĩ, cô nói là nếu mà vì không có bỏ cuộc đó, quý vị có thể nổi khùng lên. Yes, sir. It's not that hard to recover from a nervous breakdown. It's not that hard to recover from a nervous breakdown. You speak from a personal experience, sir? And it's observation. From observation too. So he speaks from personal experience and from observing others as well. Ông nói thiệt ra cái nổi khùng cũng dễ cỡ, tại vì cá nhân ông đã từng nổi khùng rồi, và những quan sát như người khùng nó còn được hồi phục được. Really? Okay, what do you think? Các bạn nghĩ sao? It's overwhelming. Of course, life is overwhelming. Yes? Cuộc sống nó rất là khó đương đầu. You have to pick yourself back up. You have to pick yourself up. Mình phải tự vươn lên. We lost one already. Có người bỏ cuộc chạy rồi. Somebody just quit. Too much, and this is too much. Khó quá. What do you do when it's so difficult? Khó làm sao bây giờ? Cô Quảng Ngân, khó làm sao? bây giờ mà có thể giống như mình nổi nóng á, nó xong rồi này kia nó không giữ bằng cái người mà kế bên thọc mình làm như vậy. Phải không? Cái bây giờ mình đang cùng đang cái đấy mà nó không có đến nỗi gì, mà cái người kế bên nó cầm thọc mình làm cái này, cái làm mình chiến tranh lớn đó. Thầy nghe không hiểu. I don't understand what she's getting at. Huh? Someone keep pressing the button and next to it, a neighbor keep, splashing oils and gasoline. Oh yeah. Usually it's the mother-in-law. He says, it's not the person who pushes the button. It's the mother-in-law who keeps on throwing oil into the fire. Nói là vấn đề không phải cái người hành hạ mình, thiệt ra cái mẹ chồng mình, bà mới là ác nhân ác đức. Okay, ác lai ác báo. Yes. So what to do when it's so overwhelming? Làm sao nó khó đương đầu, làm gì bây giờ? And someone says you should
you should back up. Có người nói là mình rút lui. Yes? Right? You should back up. If not, you can go crazy. Right? Nếu không rút lui, mình sẽ nổi khùng. Okay? And then another person he says, hey, so what if you're crazy? You just become normal again eventually. Yes, sir. Here's a method that I've used in the past. Yes. To get away from everybody, sit absolutely still for at least 2 hours. For at least 2 hours. Yeah, just sit still. Just don't move at all. And that seems to pull you out of it. Yeah, he says you should get away from everyone, hide somewhere, and then sit still for 2 hours and you recover. The problem is you cannot sit still for 2 hours. That's what she's saying. Well, then she can't use that method. She's got to use a method. Did you hear? I mean, even if they're difficult, you have to sit still for 2 hours. If you cannot sit still for 2 hours, then you deserve it. What to do? Làm sao bây giờ? Go to work. Take a walk. Okay. It depends. Có nhiều cái tùy cái trường hợp. I feel that quite often I would recommend you keep on fighting. Cá nhân thầy, okay. Cá nhân thầy it will help you understand what is unimpeded in his mind means. Cái gì tiếp tục đấu, tiếp tục đi, đừng có bỏ cuộc. Don't quit. Don't run away. Don't drop it. You keep fighting. Okay, if you do that, there's a reason for that. Quý vị tiếp tục tranh đấu, quý vị tiếp tục đừng có bỏ cuộc. Tại sao như vậy? Yes. Mình đừng có bỏ cuộc. Mà nó khó chừng nào mình đừng có bỏ cuộc chừng đấy. What I mean is that no matter how difficult it is, no matter how painful it is, don't quit. Don't put it down. Đối với thầy ấy, quý vị mà nó cứng, nó khó chừng nào, nó khổ chừng nào, mình đừng có bỏ cuộc, mình đừng có rút lui. That's how you fix it quicker. Như vậy quý vị giải quyết nó lẹ hơn. You remember, if you quit, you're victim to your affliction. Tại vì thầy tin rằng nếu mà quý vị bỏ cuộc là quý vị chỉ là nạn nhân của cái phiền não mình thôi. Okay? Here's what happens if you don't quit. Nếu quý vị không có bỏ cuộc, chuyện gì xảy ra? Number one, you take a gun. Thứ nhất có thể cầm cái súng lên. Okay? Number two, you can join the Marines. Okay? No, I'm just kidding. Number two, you're so tired that you fall asleep. Quý vị mệt mỏi căng thẳng quá đến độ ngủ luôn. And after you get up, you recover. Naturally. Lúc mà quý vị thức dậy đó, nó sẽ cái tâm bỗng nhiên nó cởi mở hơn nhiều. Your mind is a different gear after you wake up. If you push yourself to the limit, okay? You keep on going at it, you keep on bearing it. Okay, it's a form of chant. Đó là một cái loại thiền. Quý vị vẫn nhẫn chịu cái đau đớn như thường. Okay? Don't quit, đừng có bỏ cuộc. Okay? If you go all the way, you could pass out. You get so tired, you fall asleep naturally. Mình quý vị tranh đấu tới khi mình mệt mỏi thôi, đừng có bỏ cuộc. Thì tự động sẽ mệt mà ngủ. Lúc thức dậy, cái óc mình nó sáng hơn nhiều. Your head will be clearer. That works too. That works. That naturally happens to a lot of people who have no choice. Thầy nói như vậy tại sao? Tại vì có nhiều người ta không có cái sự lựa chọn. Họ phải làm như vậy. Khi họ
thức tỉnh lại thì họ thấy được cái sáng suốt. When you have no choice, okay, and you have to endure to the extreme and you pass out, when you wake up, you different gear. Tự động lúc đó cái óc quý vị nó đổi. You able to let go. That's why you're different. Lúc đó quý vị có thể xả được. Because when she says put it down, you can put it down intellectually, but psychologically you cannot. Tại khi một cái bà cụ này bà nói là cái gì mà nhiều quá sức, quá lố rồi, mình bỏ cuộc, mình kệ, mình quay lưng lại. Okay, it's a very slow process because you only think intellectually you're letting go, but actually psychologically you cannot. It's a very slow process. It's an internal struggle. You buy that or not? Quý vị tin hay không tin? To some point it's okay. To what? Like the suffering at some point that you can bear it is okay. Yes. Like when I went to a dentist and she asked if I need anesthesia, I said no. Mm-hmm. But at some point I say, ouch, give me something. Quit it. Yeah, of course you can go as far as you can. And of course I'm not saying you should harm yourself. Okay? Because you push yourself too far, yes, you can harm yourself irreparably. Nếu mà làm quá lố có thể rất là nguy hiểm. Okay. I'm just giving an example, a case where, because you are wimps, you always prepare to quit. Tại vì quý vị đó là cũng không phải sinh trong cái môi trường như trong cái đời trước. You know, like I was born in a war time in Vietnam, so like death is a way of life. You accept it. Okay. For you softer people, like in this country, it's, you know, you don't have to face that every day. Every day you drive in Vietnam, you ride your Honda bike, and the bus can crush you just like that at any moment. And every day it happens. Okay, or someone can put a gun to your temple and go like this because they don't like you. And they don't go to jail either. In my era, it's like that. So it's no big deal. Okay, so it's different kind of mindset. Thành ra cái thời của thầy là thời chiến tranh ở bên Việt Nam á. Thành ra cái chuyện mà sống chết nó thông thường mỗi ngày phải chấp nhận cái chuyện đó. Còn cái vị thời buổi này, cái vị an toàn, cái vị không cái vị sợ chết. Bên kia là mình chấp nhận cái chết. Thành ra cái tinh thần nó khác. I relate it to you because there's some cases where you have no choice, and people when they have no choice, it's easier to let go. Thầy nói là có những cái trường hợp, rất nhiều trường hợp người ta không có sự lựa chọn, thành người ta phải nhẫn chịu tới cái tột cùng luôn. Từ lúc đó tự động họ xả được. My point here is, if you train yourself to endure to the extreme, it's much easier to let go and fix the problem quicker. That's the nature of your attachment. Đó là cái bản tính của sự chấp trước của quý vị. It is so unbearable because you refuse to let go. Ý thầy nói là cái nó không thể chịu đựng được, tại vì cái tâm quý vị nhất định không có bỏ. You choose to put stress in yourself. Mình tự tạo cái sự căng thẳng tinh thần trong cái tâm mình. But no one else is doing it to you. You choose to be stressed out. Bỗng nhiên mình thu thập những cái dữ kiện để mình tự tạo cái sự căng thẳng tinh thần trong cái tâm của mình. It's self-inflicted. Cái đó là tự tạo lấy. And unless you learn to let go, it will always be there. Mà nếu quý vị mà không thấy được cái đó, mà không có chịu tìm cách mà xả cái chấp trước đó,
Cái đó nó sẽ luôn luôn nó ám ảnh quý vị cả đời đời, kiếp kiếp. It will be there lifetime after lifetime after lifetime. No, too profound for you. Không hiểu được hả? You buy that or not? Yes. Yes, I buy it, but it's very difficult to practice. What's so difficult? If you understand the principle behind it. Cô nói là cô có tin này. She says, I believe it. I believe you. And she believes everything I tell her. You put so much pressure on me. Cái cô này nói gì cũng tin đó. Thôi trời ơi sao mà áp lực quá vậy. The point I'm trying to make is that the reason it's unbearable to you is actually self-inflicted. It's not because someone else. It's you who makes it unbearable for yourself. Quý vị phải nhớ rằng cái ý thầy nói hơi dông dài một tí. Thì do quý vị rất nhiều cái ví dụ cho quý vị thấy rằng cái lý do mà cái tâm quý vị thấy đó, mình chịu không nổi nữa là tại vì quý vị nhất định không bỏ chấp trước đó. Tự tạo mình lấy mà không thấy được cái đó. You do not see. You fail to see that the reason is unbearable to you. The reason you sick because you chose to be afflicted. Quý vị chọn cái phiền não đó mà không chịu nhận lỗi của mình. You always blame someone else mà đổ lỗi người khác. Yes, ma'am. Is sitting cross-legged the practice of that theory or that teaching? When you are sitting cross-legged, so you are practicing not to suffer. You're practicing to suffer. Not to suffer. To suffer. I speak from experience. Because when you cross your legs, ma'am, okay, how can you run away from the problem? If I keep saying there's no pain, then I sit longer. Have you ever sit without any pain? But then if I ignore it, it doesn't hurt as much. But it still hurts. And don't you ask yourself, why am I hurting myself? You're talking from theory. It's not theoretical. The problem is not something you can reason with. It's not about understanding. Okay? Cái này là nói không phải lý thuyết mà nói là sự thật của quý vị. Why is it so unbearable? Ask yourself. Tại sao mà nó khó chịu như vậy? Tại sao mà mình chịu đựng không nổi? Tại sao như vậy? Cô quan ngân tại sao chịu đựng được? Why is it? Hả? Thấy cái mặt là muốn dòng nó một cái. Hả? Chịu không nổi nữa. Tại sao như vậy? Why is it? Because tại sao thấy mình chịu đựng không nổi? Tại sao vậy? Why is that? Hachin. Oh, she's sleeping. Let her rest. She has a long way to drive. Yes? Yes? Tại sao mình chịu đựng? Why is that it is so unbearable to you? Tại sao mình chịu đựng không có nổi? Tại sao vậy? Yes, sir. Because you blame others. Because you don't blame yourself. Quý vị không nghĩ là lỗi của mình mà lỗi người khác. That's what the real problem is. Mình phiền não, mình chịu đựng rồi tại vì người ta tạo cái phiền não cho mình, chứ không phải mình tự tạo cho mình. Because you tell yourself, because someone caused the problem for me, it's not my fault. Quý vị lúc mà phiền não mà chịu đựng được là tại vì quý vị tự thuyết phục mình rằng á, là cái phiền não, cái đau đớn của mình là do người khác tạo chứ không phải tại cái lỗi của mình. Questions? Ai thắc mắc gì không?
No. You disagree? Quý vị đồng ý chuyện này? You think about it. Quý vị nghĩ lại cho vậy. You yourself decide it's unbearable. Quý vị tự quyết định là cái này nó chịu đựng không nổi nữa. Right? What is unbearable to you is probably bearable to him. Sometimes. Chẳng như có nhiều khi cái người nào đối người nào là chịu đựng nổi, người khác vẫn chịu đựng được như thường. And you decide it's unbearable. He decides it's bearable. That's the only difference. Cái người nói là chịu đựng không nổi nữa. Tôi nổi khùng tới nơi rồi, tôi phải ly dị ổng á, tôi phải bỏ ổng á. Người nói, ổng kệ mình bỏ ổng khổ sở, sao mình bỏ ổng bây giờ? And then so a lady says, a woman says, I'm going to divorce my husband because I can't stand him anymore. He's just all so despicable. Another woman says, if I know he's despicable, but I abandon him, you know, I can't watch him suffer like that without me. The same exact thing. Đúng không? Người mà thấy ông chồng dễ ghét có đòi bỏ chồng. Người thấy ông chồng dễ ghét thì sẽ công nhận nó dễ ghét thiệt đó. Nhưng mà bỏ nó không được. Cũng chừng nó thôi. It's the same exact situation. And you decide, yes, this person decides, I can't take it anymore. The other person says, I'm going to scratch his car. I'm going to key his car. Okay? Same exact situation. Yes or no? Quý vị đồng ý hay không đồng ý? You decide it's unbearable or bearable. No one else. Not your mom, not your mother-in-law, not your husband. It's you who decide. Quý vị là cái người quyết định là cái đó là mình chịu nổi hay là chịu được nổi. Không ai hết. It's only you. Stop blaming others. Quý vị phải ngừng là trách, đổ lỗi người khác. Shame on you. Okay? So, when it's so unbearable, you can't take it. Okay? You can run away from it, or you can look at yourself and ask yourself, why do you think it's unbearable? Lúc mà trường hợp thầy trả lời, cái trường hợp quý vị cảm thấy chịu đựng không nổi nữa, thì quý vị có thể lựa chọn là mình bỏ cuộc, mình bỏ chạy. Okay? Hoặc là mình tự hỏi mình là tại sao mình chịu đựng không nổi. Ask yourself, why can't you bear it? Why am I so stupid? Tại sao mình dốt như vậy? Okay? Any question? Có vấn đề gì không? That's exactly what's meant by unimpeded his mind. Đó là một cái ví dụ, cái ý nghĩa của là tâm vô quái ngại. You impede yourself, no one else. Cái vị tự tạo cái chướng ngại cho mình. And because you're afflicted, and you decide to quit. Cái vị bị phiền não, vì cái phiền não cái vị bỏ cuộc. Okay? And the last bullet, the last paragraph in the Chinese for impediment is quá ai. Cái chữ quái ngại là tiếng Tàu đó, nó có cái quái có nghĩa là cái bị cản trở, bị chống lại. So the qua here is a hindrance. You're being obstructed, and the I here means that you are stuck. You're getting stuck. Cái ngại là cái bị kẹt. Okay, and you. So the point here about being obstructed is that because
you have no self-control, you have no self-mastery. Cái lý do quý vị bị chướng ngại được tại quý vị thiếu cái sự tự chủ, thiếu cái sự tự tại. Okay? The bicycle people, they are hindered by their own selves. Những cái người mà bicycle cố thì bị bản ngã nó chướng ngại mình lại lấy. The sound hearers are impeded by the attachment to dharmas. Bên cái người thanh văn đó, bên cái nhóm thanh văn thì họ bị chướng ngại bởi họ chấp trước về cái pháp, cái gọi là pháp chấp. And the bodhisattvas are obstructed by ignorance. Cái người Bồ Tát thì bị chướng ngại bởi cái vô minh của mình. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. How can they be ignorant if they're enlightened? How can they be ignorant when they're enlightened? I don't know. What do I know? Tại sao mà giác ngộ vẫn còn vô minh? Anyone? Yes. Well, that's true. They haven't really reached Buddhahood yet, so there's still some gaps in their, ability. This is a technical aspect of the Buddhist Mahayana teaching. Đây là cái phần gọi là cái phần what's technical in Vietnamese, cái phần kỹ thuật của cái đại thừa chúng tôi. It's the technical part of the Mahayana. Okay, you don't realize this is one single sentence here. It contains the key to unlocking your wisdom in your practice. Đây là một cái câu giản dị như vậy cho quý vị thấy cái chìa khóa để quý vị mở lại cái sự gông xiềng của quý vị. These are key to open your shackles. Okay? For ordinary people, những cái người phàm phu đó, okay? You stop yourself. Người phàm phu đó là tự cản trở mình. Một bên đó thì đổ lỗi người khác, bên kia là tự mình cản trở mình lại và đổ lỗi cho người khác. For ordinary people, listen to this. Be carefully. Cô cần nghe cho kỹ này. Coi thử nó có lý là không có lý này. Mỗi lần á, mà mình cảm thấy mình giải quyết không được á, là tại vì mình đổ lỗi cho người khác, xong mình quyết định là mình bỏ cuộc. Okay? What happens to ordinary people is that they choose to quit and they blame it on someone else's. Yes or no? Quý vị có để có quan sát được như vậy không? Là cứ người phàm phu là chuyên môn đổ lỗi cho người khác và nói họ là lý do mình bỏ cuộc, mà không biết rằng họ chọn bỏ cuộc, chứ không phải là người ta biểu mình bỏ cuộc. And they don't realize, ordinary people, they don't realize they choose to quit. No one tells them to quit. They are the one who tell themselves to quit. Cái người phàm phu họ bỏ cuộc là tại họ chọn, họ quyết định bỏ cuộc. Không ai biểu họ bỏ cuộc hết đó. Is it clear? No, it doesn't apply to you. In that case, có nhiều người nói, thầy nói tôi không đồng ý. Okay, nó không phải trường hợp của tôi. Then in that case, maybe you belong to the sound hearer group. Hoặc như vậy, quý vị có thể thuộc vào cái lòng thanh văn. Thanh văn nghĩa là sao? Họ không có bỏ cuộc. They don't quit. But they are obstructed by the attachment to the dharma. Họ không bỏ cuộc nhưng đều vì đổ lỗi người khác. They don't quit because they blame others. Actually, they quit because they said it doesn't matter anyway. Cái nhóm thanh văn họ bỏ cuộc không là họ khác với cái người phàm phu. Phàm phu họ bỏ cuộc là tại đổ lỗi người khác. Còn bên thanh văn họ bỏ cuộc tại vì họ nói là làm cũng vậy thôi, không làm cũng chừng đó thôi.
What happened to the okay. That's a problem with the sound hearers. Đây là cái vấn đề rất lớn lao, khó khăn lớn lao bên thanh văn. Họ thấy được cái không. Listen to this and see if it makes sense to you. Nghe cái này có thể có lý là không, cô còn gần. Thanh văn có nghĩa là người nó thấy cái không rồi. Meaning the sound hearer is the one who have certified to emptiness, right? Meaning that they see themselves empty, có nghĩa là họ thấy họ là không. Right? There's no one there anymore. Không còn ai nữa. Okay? So far so good? So they said, since it's empty anyway, so what's the point? If I'm empty anyway, if I don't do it, I'm still empty. If I do it, I'm still empty. It makes no difference. So what's the point in doing anything? Quý vị thấy một khi mà cái bản họ hết rồi thì họ nói tôi không làm cũng chừng đó thôi, mà tôi làm cũng chừng đó thôi. Tất cả đều là không ấy. Thì làm cái gì? Does it make sense to you? That's called attachment to the Dharma of emptiness. Attachment to emptiness. Attachment to a lot of things, including emptiness. Attachment to a lot of things that are empty. The attachment to the fact that cultivation, it doesn't matter, eating doesn't matter, loving doesn't matter, washing doesn't matter, it doesn't matter anyway. That's what it's called attachment to Dharma. Có nghĩa là họ thấy đó, họ là không, thành làm gì cũng vô ích hết. Họ thấy là cái tu hành cũng là không, họ thấy làm tiền cũng là không, họ thấy không làm tiền cũng là không, thành ra họ không chấp cái gì hết, họ không làm gì hết á. Thầy có đó gọi là họ chấp vào tất cả mọi sự đều là không, mới gọi là pháp chấp. Is it clear? Nghe có hiểu không? I assure you, people don't explain the attachment dharma like this. Không ai giảng cái gì cái pháp gọi là chấp pháp, nhưng pháp chấp như vậy đâu. Okay? Is it clear? Everything is empty, therefore, whether you do or not, it doesn't matter. It's all the same. It's all empty. Nhắc lại, mọi sự đều là không, thì cái gì làm cũng là không, không làm cũng là không, thì làm cái gì? See the problem? Very severe attachment. Quý vị thấy nó khó giải quyết, dễ sợ không? Very difficult to undo this. Tới cái trình độ nó khó mà giải quyết, dễ sợ lắm. Because he said, you come to them and say, but you are attached to Dharma. He says, if I'm attached to Dharma, it's still empty. I'm not attached to Dharma, it's still empty. It doesn't matter, man. Quý vị thấy khiếp không? Mình tới mình nói đó, ông bị cái pháp chấp. Ông mới trả lời, ông nói là pháp chấp thì tôi cũng là không. Không pháp chấp tôi cũng là không, thì nó cũng là vậy thôi. Làm sao bây giờ? Yes, ma'am. It's more than that. Hi Kim, it's more than that. They realize that dying or not dying is no big deal. It's just not that we're not describing people who simply don't care. They say, oh, I'm depressed. I don't care. If I die, I don't die. I don't care. It's not that kind of state. This is a state of wisdom where he says, what's the big deal here? If I have a flower, big deal. I don't have a flower, what's the big deal? I'm perfectly happy the way I am right now. I'm not depressed at all. It's a big difference. Okay? Khi phải hiểu cái này là không phải cái người ta tâm bình đâu, cái người nào gọi người có trí huệ. Người ta thấy mọi sự đều là không, cái hoa cũng là không, không có hoa cũng là không, thì có không có nó không chừng đó thôi. Is it clear? Nó khó giải quyết. It's very difficult to undo this. Nó rất là khó mà giải quyết cái vấn đề này. And worse yet, còn cái tệ hơn nữa đó. Yeah, you have these, I seen in the Hinayana people, tôi thấy mấy cái nhóm tiểu thừa nó bị cái bệnh nó còn nặng hơn nữa, nó còn tệ hơn nữa. Tứ quả còn có lý. You listen to the fourth stage and you see, yeah, you have you certify the emptiness. Yes, I can see that you're rational. Mấy cái ông tứ quả La Hán á, họ chứng được cái không rồi, mà nói còn có lý. Mấy cái sơ quả tới tam quả họ chưa chứng cái không mà nó bất kiết nhưng không vẹt. Ông tứ quả La Hán vậy, nói tầm bậy thôi, mà nói nhất định không nghe. And what I find is the first to third stage arhat,
they listened to the fourth stage Arhat's teachings and they said, it's empty anyway, so I don't care either. And those are total idiots. That's why we don't call them sages. Okay? Any questions? And number 3, going back to the original question, the bodhisattvas. Why, if they're enlightened and they are still obstructed by ignorance? Tại sao, cái câu hỏi mà hồi nãy nói, ông nói đó, ông hỏi đó, tại sao người Bồ Tát đã giác ngộ rồi mà vẫn bị cái vô minh nó cản trở như thường? Why is that? Có ai biết tại sao không? Yes. If for them everything is empty, but they are still there. They still exist. No, you're confused. They're not confused like that. Just kidding. I see you're afflicted by that. Okay. Cái người Bồ Tát nó khác ở chỗ nào? Why are Bodhisattvas different? You don't know this. Quý vị không biết cái này đâu. Okay. What is ignorance? Cái vô minh là cái gì? What's the nature of ignorance? Quý vị biết vô minh là cái gì không? What is ignorance? Does anyone know? Quý vị biết vô minh là cái gì không? What's the definition of ignorance? Cái vô minh là cái gì? Có ai biết không? Định nghĩa vô minh là gì? Quý vị biết không? Without knowledge. Yes? You agree? Without knowledge. Okay? What does it mean without knowledge? Không biết nghĩa là sao? What does it mean? Master Shehua has Bodhisattva disciples. Ngài Thiên Hóa có những cái đệ tử Ngài là hạng Bồ Tát. And they are obstructed by ignorance. Họ bị cái vô minh nó cản trở họ. Why is that? Tại sao như vậy? Có ai biết không? Bác Thiện có biết không? Mới gật gù vậy. Chưa đạt đến cái chỗ mà duyên giác của Đức Phật, Bồ Tát vẫn còn chấp cái không, mặc dù đạt đến không nhưng vẫn còn chấp. Sao lại trật? Okay. Anyone else? Bởi đọc sách là chết. Cái này sách không bao giờ nói những cái chuyện này hết. The books will not mention this. Bởi vì cái lý do mà sách không nói, tại vì đọc sách nói những chuyện này là quý vị đọc sách xong nghĩ là mình là hạng Bồ Tát rồi. I said that he gave an example. He says the bodhisattvas, they are obstructed by ignorance because they are attached to emptiness or whatever, to emptiness. And I said, no, that's the wrong answer. And I tell you that the answer is not written in any books because if we tell you too much, you think you're a bodhisattva level already. That's why we don't tell you a lot of things. Yes? That the ignorance might be the one that not able to see the suffering of other living beings are really true to them. Creative, very nice. Keep it up. You see, either you insult them or you encourage them. You prefer encouragement. Others prefer to be insulted. Nó dốt nhiều khi mình khen, nhiều khi mình vuốt, nhiều khi mình chửi nó. You see? Okay? Here's a nature ignorance. Cái vô minh là gì quý vị biết không? Vô minh có nghĩa, cái định nghĩa vô minh nó rất là tuyệt vời. Bên cái Phật giáo mình không có cái định nghĩa vô minh. Như quý vị đọc những cái từ điển Phật giáo trong Phật giáo. If you look up the Buddhist dictionary, you will really you'll be hard pressed to find a definition of ignorance. Ngũ miệng. Quý vị tìm cái từ điển Phật học á, ít có chỗ nó giảng cái vị, không ai giảng cái vị rõ ràng vô minh là cái gì hết. Okay?
Vũ miệng, cái vô minh á, có nghĩa là quý vị thấy không được. That's all it means. Nó rất là giản dị. Cái Đức Phật dạy nó rất là tuyệt vời. The Buddhist teaching is so precise. And yet people misinterpret his teaching. Đức Phật dạy nó rất là chính xác. Mà cái người ta, mấy tụi dốt, nó diễn đạt ra, nó bày ra đủ thứ chuyện hết đó. Cái vô minh nó rất giản dị. Vô minh có nghĩa là quý vị thấy không được. Quý vị thấy không được. Vũ miệng, ignorance means that you cannot see it yourself. That's all it means. Nói chừng nữa thôi. Mà thầy đọc biết bao nhiêu sách Đại Thừa nó không ai giảng như vậy. I've read so many explanations. Master Shê Hoa, Buddha Dictionary, thầy đọc, tìm sách Ngài Tiến Hóa giảng này, tìm sách từ điển Phật học này. I search and search. I couldn't understand what is this ignorance thing. Không ai nói thầy được tại sao có vô minh này hết. Là cái nghĩa vậy đó. Vô minh rất giản dị. Mình không cách nào mình thấy nổi. Mình vạch tóc, từng cái sợi tóc ra mình thấy cũng không nổi nữa. If you pull, you part every single hair in the back of your dog, you still can't see it. Hair after hair after hair, you can't see it. It's not possible for you to see. Cái vô minh có nghĩa cái vị bất cứ cái vị làm cái gì đó cũng thấy không được. You cannot see it. Is it clear? Cái vị vô phương thấy được, không thể nào thấy được. You cannot see it yourself. You can look all you want. You can look for the rest of time. You still can't see it. Quý vị bỏ thì giờ mình kiếm nó cho từng cái thời gian nó nữa, quý vị cũng thấy nó không được nữa. That's the nature of vô minh. Cái đó là cái bản tính của vô minh. Nó dễ sợ không? Isn't that scary? Quý vị thấy khiếp không? Nghe cái đó quý vị phải rợn tóc gáy. When I explain to you, your hair should be standing on its end. That's how ignorant you are. Quý vị thấy vì vô minh dễ sợ. Cái người mà không vô minh là tóc nó rợn tóc gáy nè. Tóc nó dựng đứng nữa nè. If you really have wisdom, you'll be so worried. Since you have no wisdom, yeah, go on. Dễ sợ không? Cái vô minh nó nguy hiểm tại vì mình không thể thấy nào được cái vô minh của mình. The reason ignorance is so dangerous is because you cannot see your own ignorance. You cannot see it yourself. No matter how smart, quý vị có thông minh chừng nào đó, no matter how well educated you are, quý vị có thể có học thức đến biết bao nhiêu rồi, you still cannot see your ignorance. Cũng không thể nào thấy được cái vô minh của mình. That is why, vì vậy, what? In Mahayana, bên Đại Thừa chúng ta, what do we do? Chúng ta làm cái gì? What do we do? In Mahayana, that the Hinayana don't do. Bên Đại Thừa chúng ta làm, bên Tiểu Thừa họ không làm. What do we do? We find good no advisor, tìm một cái sự thiện tri thức, and then what? Rồi sao nữa? And then what? Chánh phong. That's right. Do what he says. Tầm sư và theo lời mà làm. Unless you follow the instructions, you will not be able to see your ignorance. Quý vị mà không chịu nghe lời đó, quý vị không thể nào thấy được cái vô minh của mình. Ông thiền trí thức, ông chỉ cái vị đứng cái chỗ vèo này thấy được cái vô minh ngay. Oh, he says, go over here and you see your ignorance right here. If you stand over here, you can see it. You stand over here, you can see it. But you says, oh no, that's not possible. I know. And that's what happens to Bodhisattvas, sir. He says,
I'm enlightened. I know. Okay? What do you know? That's what they say. If you try to give them instructions, say, what do you know? Who are you? And that's a problem. I am a disciple of his. What do you know? I'm certified. I'm a patriarch. What do you know? That's why it's so scary. Thành ra bên cái bên đại thừa nó khổ như vậy đó. Mấy ông cái trường hợp rồi, có cái trí huệ rồi, họ nói tôi có trí huệ hơn, tôi có đại giác ngộ rồi. Ok, mà muốn thấy vô minh đó, cái người thiền tri thức nói quý vị muốn thấy cái vô minh, quý vị tới đứng qua phía bên kia rồi thấy được nó ngay phía sau này, quý vị thấy cũng được, hiện như quý thấy được sau lưng là đâu, qua bên này mới thấy được. Mà cái ông Bồ Tát nói tôi có trí huệ mà thành nó không tin. Cái vô minh nó dễ sợ như vậy. Each level of enlightenment has their own blind spots. Cái khổ như vậy đó, giống mình lái xe như vậy thưa quý vị. Có nhiều khi có những cái mà cái kính mình nhìn phía sau đó mình thấy không được. You have blind spots. There's nothing you can do about it. Okay? Questions? It's a funny thing about ignorance. There's something that you don't understand, and you look at it, and you can see that there's this empty spot. You can't see it. You're wrong. You cannot even see it. You don't even realize there's something you cannot see. You don't even realize it. That's why it's so difficult for the bodhisattvas. They can't see it. They don't even realize that they have ignorance. Cái khổ là bên Bồ Tát đó, họ có giác ngộ rồi, thì họ vẫn không thể thấy được cái vô minh của họ. Cái khổ vô minh ấy, nó khó như vậy đó, rất là khó giải quyết. And that's why in Mahayana we give them a shortcut, bởi vì đại thừa chúng ta đó cho cái đường tắt. What you do is you follow your advisor's instructions. Đường tắt là cái việc sức dạy gì mình làm đấy. Okay? You say, why? Đừng có nói là tại sao vậy? Explain to me. Ông thầy phải giảng tôi biết tôi mới làm được. I have to agree with it before I do it. Sounds familiar? I don't understand. Why should I do it? This doesn't make sense to me. Cái này thầy biểu tôi làm vô lý quá. And that's another word to describe it is the obstruction of what is known. Một cái danh từ khác bên Phật giáo gọi là sở tri chướng. No, it's what you know that prevents you from seeing. He says, I'm enlightened. Okay? I don't believe you. My teacher didn't tell me so. Cái vị biết Đại Bồ Tát tức cười lắm. Nói là tôi là giác ngộ rồi. Tôi không tin ông. Tôi nói một cách chính xác. Tôi nói, thầy tôi nè, không có dạy tôi như vậy. He says, it's very, very scary. He says, my teacher, my great teacher, a great patriarch, did not teach me so. Thầy tôi không dạy, sao tôi tin được? He says, he never taught me about the 49 days Dharma. Ông thầy tôi chưa bao giờ dạy tôi cái pháp 49 ngày hết á. I don't believe you. Tôi không tin. Because the master didn't teach me. Tại thầy tôi không dạy, tôi không tin. Dễ sợ không? That's the nature of ignorance. Cái vô minh nó dễ sợ như vậy đó. They have faith in the teacher. That prevents them from seeing. Cái lòng tin với ông thầy của họ khiến họ không thấy được. Dễ sợ không? Đó là cái là sở chi chướng. Mình biết, thành ra nó không cho phép mình thấy. What you see, what you understand
prevents you from seeing your blind spots. Questions? Ai thắc mắc gì không? That's why Mahayana, bởi cái Đại Thừa chúng ta đó, from day one, từ bước đầu, we teach you, find good no advisor and follow the instruction. Bởi Đại Thừa chúng ta, ngay lúc đầu được dạy cái việc tìm cái ông thầy, tìm cái thiện tri thức và nghe lời ông dạy. Chừng đó thôi, that's what you do. Yes. And you brainwash yourself in that lifetime of a lifetime. That's how you become enlightened and a Buddha. Thành ra cái đời thì cái kiếp cái vị từ được nhồi sọ như vậy, tìm tầm sư, tìm thầy, xong nghe lời thầy mà làm. You don't need to understand, cái vị không cần hiểu. Just follow the instructions. Questions? Ai thắc mắc gì không? It's very hard for Westerners to do that. Cái người Tây phương khó mà chấp nhận, especially modern days people, modern times people. Những cái người thời đại văn minh này đó, khó mà chấp nhận cái chuyện đó. Yes, ma'am. Well, Master, that sounds like a very difficult predicament to be in. If you put your faith in your good knowing advisor, and then your good knowing advisor dies, and then, you don't know. I mean, that would be a very difficult predicament, wouldn't it? So? No? So what? Name something you're trying to do that's not difficult. If it's not difficult, it's no fun. There's no challenge. It's supposed to be difficult. If it's not difficult, you cannot make progress. The more difficult, the quicker you progress. Questions? Ai thắc mắc gì không? Nó là khó khăn, thì nó khó khăn đó, là cần thiết để cái vị tiến bộ. Nó càng khó chừng nào càng tiến bộ lại chừng này. Mấy giờ人翻譯给你啊? Tiếng đầu cô cũng hiểu luôn, thầy nói không có ai dạng dịch cho cô. Yes? Alright. That's too deep. Okay, so that's right there. That's right there. The key to resolving the obstruction in your path. Đây cái câu này mình nói, thầy nói vắn tắt cho cái vị thấy là những cái bí mật, những cái chìa khóa để cái vị gỡ những cái chướng ngại trong cái việc tu hành của quý vị. Alright. Alright. 379. Because there's no impediment. Vô có ai ngại cố, ngũ qua ai gu. These bodhisattvas have ended both the share section and the change section, birth and death. What does it mean? Những cái người Bồ Tát á, họ đã liễu cái share section, cái phần với là biên, gọi là cái phần và cái biến sanh tử. Okay, what does it mean? Nghĩa là sao? It means that they have ended their attachment to the body. Họ không bị cái thân thể của họ làm họ chướng ngại được nữa. Và nhất là họ cái đó gọi là cái phần sanh tử. Okay, the body, the lifespan is a lifespan, birth and death, meaning that your lifespan has a section, okay, has a time limitation. Cái phần sanh tử nghĩa là cuộc sinh mạng quý vị nó có cái sự hạn chế. Okay, là mỗi mình có thể sống được bao nhiêu năm đó thôi, rồi xong mình phải chết. Okay, it's everyone who has a body has a shared section, birth and death. Người bất cứ có cái thân thể nào quý vị có sự hạn chế trong cái sinh mạng của quý vị. And also, they also put an end to the change section, birth and death.
họ cũng, cái Bồ Tát cũng bỏ luôn cái sự đã đọa liễu luôn cái sanh tử về cái biến. Okay, biến sanh tử. What does it mean? Nói cho nó văn chương như vậy thôi. You just use these big words. It means that they have transcended their limitation of the lifespan. Nói cách khác là cái người A-la-hán đó, họ liễu được cái phần sanh tử. Có nghĩa là họ không bị kẹt bởi cái mạng sống của cái bản thân này. Meaning the Arhats and Pratyeka Buddhas have ended their bodily lifespan limitations. They can live as long as they want. They can live as short as they want. They had will. Okay? But the Arhats have not put an end to the change section. The change section is the endless thoughts. Okay? Thì cái biến sanh tử có nghĩa là cái người A-la-hán họ chưa liễu được cái tư tưởng nó liên miên trong tâm của họ. Okay? Rất là vi tế. It's very subtle now. These mental thoughts, very, very subtle thoughts, they have not put an end to all subtle mental thoughts, all subtle thoughts. Okay? And whereas the Bodhisattva had put an end to it, to both the lifespan as well as to the endless thoughts. Okay. Cái người Bồ Tát á, thì họ khác lại, họ ngược lại, họ có thể liễu được cái mạng sống của họ, gọi là cái phần sanh tử, và họ đồng thời họ liễu được luôn cái biến sanh tử, có nghĩa là cái tư tưởng nó chạy, cái tư tưởng rất là vi tế, nó liên tục. Okay, this is a little bit technical, but we need to go into this so that we can plant the seeds for your future understanding. Nó hơi phức tạp một tí, tại tôi biết quý vị không hiểu được cái phần này đâu, nhưng đều phải nghe những cái danh từ để mà trồng chủng từ trong tương lai mà hiểu. In the future you know you comprehend these concepts. Trong tương lai thì chắc chắn quý vị sẽ hiểu được cái chuyện này. In the future I guarantee you will understand these concepts. I don't know how many more lifetimes, but không biết bao nhiêu kiếp nữa, thầy không biết trước được, okay. Nhưng đều chắc hơi nhiều một tí. It's probably quite a few lifetimes before you understand this. Okay? Because they have no impediments, because they have ended all these birth and death, all types of birth and death. That's why they have no more impediment. Có nghĩa là cái Bồ Tát đó, họ không có vô quái ngại nữa, tại vì họ không còn những cái loại sanh tử này. Okay, and they return to the one. That's what you keep on hearing these people talk about. You return to the one. Thành ra quý vị nghe cái dùng cái danh từ này, cái câu này hồi đó là mình trở về lại cái số 1. Quý vị biết hiểu nghĩa là gì? You know what it means? Lan có biết nghĩa là gì không? She's doing her books. That's why she's trở về lại một là gì? They return to the one. They return to unity, as a lot of people like to use that phrase. Những người thích nói câu này lắm. Trở về lại số 1. Huh? Isn't that a hocus pocus phrase? Does it mean something? It means something, but not the way that people use them, think it means. You keep on hearing people say, return to the one, right? Return to the oneness. Okay? Trở về lại số 1, trở về lại cái nhất thể, trở lại whatever it is. Okay? People say that all the time, especially the hocus pocus people. It says, you know, like those externalists, it says, return to the one. I'm couldn't nói về cái đó. Okay? The great masters say, oh, we all return to the one. Anh thích mấy cái người bên ngoài đạo thích khoe cái nó là mình trở về là số 1, hoặc những thầy mấy cô thích khoe nó là tất cả nó chỉ là một thôi. Yes, what does it mean, ma'am?
You return to your source. That's another way. Trở về cái gốc của mình. Yep. That's if you return to the one source for all. Trở về cái nguồn gốc của tất cả mọi sự. It's also very, very good. Cái đó cũng là một danh từ Phật giáo. Tôi thích xài cái câu đó. What does it mean? I'm sorry, we in the range of the Bodhisattvas, you need to hear this concept. Thầy nói cái mình trong cái lĩnh vực của bên cái phần Bồ Tát rồi. Cái kinh này nó đang cái phần đang giảng về cái pháp Bồ Tát. This area of our Heart Sutra is actually discussing the Bodhisattva range, the Bodhisattva domain of concepts, and you need to hear this because you don't hear it. If you go to most temples, những cái quan niệm rất quan trọng, quý vị phải tập mà nghe. Tại vì đi những cái chùa khác, ta né nói những cái chuyện này. They don't talk about this. And if they talk about it, it's a very vague thing like the Zen people like to say, pointing the finger, pointing to the moon, you know, or some of the externalists, many externalists say it's like the oneness of the universe. I hear it all the time. Nghe hoài. Yes? Haven't you? It scared the heck out of me when I first heard of it, when I became a novice 20 years ago. Yeah, I see everything turns to the one. You know. It's all unity anyway. And then he goes and tells me to go get some corn on the cob. If you really understand unity, why do you need to go see and get a corn on the cob? What is unity? What is oneness? It's true. All the concepts are correct. They stole it from Buddhism. Cái này là họ ăn cắp từ Phật giáo ra. The oneness here means what? Your Buddha nature. Phật tánh của mình. Your Buddha nature contains everything. Cái Phật tánh của quý vị đó, nó bao dung, nó bao gồm hết tất cả trong này. It's everything. Can you name something that Buddha nature doesn't have? Quý vị có thể nêu ra một cái gì Phật tánh quý vị không có không? Cô Lan, nói thầy coi thử. Phật tánh cô nghĩ là trong Phật tánh của mình không có cái gì? Nói cái đi. Hả? Name a thing that the Buddha nature does not have. Quý vị nêu ra một cái gì mà Phật tánh nghĩ Phật tánh quý vị không có. Coi thử đi. Anyone? Name someone, yes? The ego. Can we warm up a little bit before you throw that kind of, you know? Ý nhất là hỏi từ từ chứ hỏi mà cốc lộc nhưng mà ai mà chịu nổi. Cái câu hỏi này là nói thầy nghe một cái gì mà trong cái Phật tánh quý vị nó không có, thì con nói là cái bản ngã. One thing at a time. Does the Buddha nature have the ego? Cái Phật tánh mình có cái bản ngã là không? Đà cụ. She's sleeping. Everyone's sleeping. Cái phần Bồ Tát là ai cũng ngủ gà ngủ gật. All this Bodhisattva range here, everyone is dozing off. I should have left earlier. Wasting my life here. Phí cuộc đời của mình. Nghe ông thầy giảng toàn gì đâu mà. Goodness? No, goodness. Doing good. Goodness. Doing good? It doesn't have that? Like the good nature is goodness. The Buddha nature has no goodness? No, goodness is Phật tánh and goodness is Buddha nature. What about evil? Does the Buddha nature have evil? What do you think? Yes. No.
She says the Buddha nature she believes to be good, so it cannot have evil. How can you have evil and you have good and have no evil? How is it possible, ma'am? How can you have a doctor when you have no sick patients? Please answer me. Don't hide. How can you have a doctor when there's no sick people? Tell me. How can you have a judge when you have no criminal? Thầy hỏi cái Phật tánh nó có cái thiện, có ác. Thầy hỏi có ác không? Thầy nói cô nói là không có ác. Thầy hỏi nếu không ác sao có thiện? Chẳng hạn như nếu không có một bệnh nhân sao có bác sĩ được? Nếu mà không có một cái người ăn cướp, người ác, người ăn cướp thì làm sao có tòa phán ông tòa được? How can you have the Supreme Court without Donald Trump? Right? Let's face it. You may be laughing at me, but I love it. You got my point? I know I'm joke a lot. I say a lot of jokes, but you get the point. Quý vị có hiểu ý không? How can you have a patriarch if there's no stupid individuals, no bicycle people? Làm sao có ông tổ nếu không có những người bicycle loco? Right? Đồng ý hay không đồng ý? Yes, ma'am. You sure? 对。She says, if the Buddha nature, question is the Buddha nature, does it have evil? And she says, the Buddha nature cannot be evil. 你真的是这样想吗？真的吗？ Huh? I explained to her the same question. You know, how can you have a doctor who is a good person when there is no sick people? How is it possible? There's no reason for you to be a doctor. There's no one who's sick. In each of us, there's goodness and badness. Trong mỗi chúng ta đều có cái tốt, cái xấu. Mình có cái Phật tính. Everybody is a Buddha, potential Buddha to be. We have goodness in our nature, but we also have badness in our nature. And it's the same for everybody, including the dog, the cat, the animals. They have goodness and badness. But the question, yes, it's true. It's true. It's a simple truth. But the question is that can the Buddha nature have evil? And you say no, right? She says no, right? And I ask you, if he has no evil, if there's no evil, how can there be goodness? You are talking like if there's no white, there's no black. If there's no black, Precisely. Exactly. Exactly. How can there be yin without a yang? Huh? The opposites. The opposites. How can there be fire without water? How is it possible? It's not possible. Think about it. Good is defined relative to evil. Yes or no? Quý vị hiểu không? Cái mọi sự trên thế gian này ngoài là nó có cái đối tượng với nhau hết. Có tốt mới có được cái xấu. Nếu không còn xấu thì đâu cần tốt làm cái gì? If you have no more evil, there's no need for good anymore. Yes? There's evil people
That's why we need to cultivate in order to save these evil people. Yes? If they're not evil and they don't need to be saved, what's the point in cultivating? Nếu người ta không có ác, người ta không có tồi tệ, thì mình tu làm cái gì? Tại mình tu để mình giúp những cái người như vậy. Nếu không có những người để mình giúp như vậy thì mình tu để làm cái gì nữa? How can you become a Buddha when there is no evil? Quý vị làm sao thành Phật được nếu không có cái sự ác trong cái thế gian này? Why do you insist on killing evil? Tại sao quý vị đòi giết cái người ác làm cái gì? I don't get it. Sao mà khởi gì nữa? Hả? Sao mà khởi gì nữa? Close. Very good. Very good. She gave the right answer in Chinese. So let me try to explain that in English and Vietnamese for you. 你说得很对，让我翻译一点。OK， 等一下啊。Here's what happens. Okay, originally is only one, called the Buddha nature. Only one. Lúc trước, lúc thuở ban đầu, at the very beginning, there's only something called a oneness, called the Buddha nature. Okay? Lúc bắt đầu, thuở ban đầu, very, very beginning of time, whatever it is, whenever it is, there's only one thing called the Buddha nature. So far, so good? And then, all of a sudden, okay, people start thinking. Bỗng nhiên người ta bắt đầu suy nghĩ. Before, there's no thinking. Không ai suy nghĩ hết. There's no thinking until then. Lúc trước, không có ai suy nghĩ hết. And then someone started thinking. Okay, một người bắt đầu suy nghĩ. And they said, oh my God, it would be so nice to be good. Người suy nghĩ sao? Đó là, cái thiền là cái nên. Cái này rất là hay. And guess what happens? Because of that, somebody said, wow, it would be nice to be evil. To balance it. That's what happened. Vì cái người đó khởi tư tưởng là thiền rất là tốt, thì có một cái người khác khởi tư tưởng là ác rất là tốt. Thành có sự thăng bằng trong cái vũ trụ. That's why the universe is in balance. That's why there is yin and there is yang. Bởi vậy mới có cái âm, mới có cái dương. Mới có thiền, mới có cái ác. There is evil, there's goodness. Because they only exist relative to each other. Thành cái cặp đối tượng này nó tồn tại. Tại vì nó phải ở một cặp với nhau họ mới tồn tại được. Alright? There's a concept of duality. Đó gọi là nhì nguyên. Okay? Duality, meaning a pair of opposites. Nhì nguyên có nghĩa là một cái cặp mà nó đối tượng với nhau. Okay? What are the pair of opposites? Đối tượng sao? Give me some pairs of opposites. Cho thầy cái cặp ví dụ đi. Đối tượng là gì? Day and night. Yes, very good. Ban ngày ban đêm. Yes, sir. Up and down, left and right, north and south. Yes. Rõ ràng có là ngày đêm này, trên dưới này, đen trắng này, nam bắc này. Yes, what else? War and peace, chiến tranh và hòa bình. What else? Rich and poor, giàu và nghèo. What else? Men and... This is a PG show, sir. Đàn ông và đàn bà. Okay, it's still PG. What else? Clean and dirty, dơ và sạch. What else?
Yin and yang, yes. What else? Love and hate. Okay? Yêu với là ghét. Right? You get it? Okay? Crime and punishment. No. No, that's a novel. Sorry. Crime and what? Crime protection. God. Clearly, you guys have never know what crime is. Yes and no. Life and death. Okay, so that's why the world as you see it is dual. Thành cái cuộc sống, cái thế giới quý vị thấy đó gọi là nhị nguyên. Quý vị vẫn thấy từng cặp. Okay? Suffering and bliss. Khổ và lạc.苦乐. Okay? 是对待的. Okay? So the world as you know it is actually dual. Cái thế gian quý vị thấy đó là quý vị gọi là nhị nguyên because of your thinking mind, your discriminating mind. Cái óc phân biệt quý vị đó thành khiến quý vị thấy thế giới này nó nhị nguyên. Is it clear? Because of your thinking mind, that's why you perceive the world as dual. Vì quý vị có óc suy nghĩ, thành quý vị nhìn cái thế giới là nhị nguyên. Nghĩa là có lợi, có hại, có giàu, có nghèo, có tiền với không có tiền. Okay? Có sướng với không sướng. So far so good? You see, because of your mind, or your thinking mind, that you discriminate between black and white. Beneficial, loss and gain. It's called duality. Is that reality? Câu hỏi có phải là sự thật hay là không? Is that reality? Yes or no? Is that reality? Sự thật phải như vậy là không? It sounds like the Truth magazine that the Christian Science Monitor puts out. The truth. Is that reality? They call it the truth. You call it reality, they call it the truth. The truth is that it's not beneficial. The truth is that you need to go to God. So what is reality? Sự thật là cái gì? Is there reality? What about mirage? Sự thật gọi là cái ảo tưởng hay sao? Nếu có sự thật có ảo tưởng không? If you would you want reality, then what happens in mirage? You only want reality. What happened to your mirage? Your dreams. Your reality would have no dreams, ma'am. But why is real? Peace is real. She says, cái cô nhất định là đòi cho được cái sự thật cho được, mà thầy không hiểu. Thầy hỏi sự thật, nếu có sự thật thì sao đều chỉ đúng sự thật không thì sao có còn ảo tưởng được? Làm sao mình có mơ mộng được nữa? Excuse me, để thầy hỏi cho cái người này rõ ràng tí. Are you prepared to live in a world of reality where you no longer dream? Có ai muốn sống trong sự thật mà không còn mơ mộng nữa không? Are you willing to live in a world of reality when in that world there's no more dreams? No more mirage. Cái thế giới mà nó thật sự này, sự thật này, quý vị không còn mơ mộng, không còn cái ảo tưởng nữa. There's no more magic tricks. Okay? Không còn ảo thuật nữa. Are you prepared to live like that? I'm not. I still want my red trucks. And then the black trucks. Yes? So what is reality? Sự thật là cái gì? Yes. It's still your discriminating mind. You said, this is real to me. The Christian says, only God's words are real. We Buddhists says, no, it is Master Shinga's words are real. You got it? The reality is only
your imagination. That's all it is. Cái sự thật quý vị gọi sự thật đó chỉ là cái óc tưởng tượng quý vị thôi. Isn't that sad? Your imagination. You think you're successful. You think you're good. Quý vị nghĩ là mình thành công, nghĩ là mình tốt. And yet you're so evil. And yet you're so ugly. Ignorant. And Julie is bored out of her mind. Oh my God. Can we talk to something real for a change? Sao mà dàn? Sao mà bạn? Không có sự thật. There's no more reality. What do we do? Make money. Go make money. Đi làm tiền. Yes? Không còn sự thật, ít nhất mình đi làm tiền. At least it's real to you. Ít nhất không còn sự thật, ít nhất mình có tiền cũng đỡ hơn nhiều. It's better to live without reality and be rich than to live without reality and poor. Yes? Yes. Okay. I rest my case. You're hopeless. Okay? There is no such thing called reality. None. Không có cái sự thật. Nothing called falsehood either. Không có gì gọi là giả luôn nữa. Okay? It's only in your imagination. Óc quý vị nó nghĩ như vậy thôi. If you stop thinking, nếu quý vị ngừng suy nghĩ, what happens? You return to unity. Quý vị trở về lại cái Phật tánh của quý vị, trở về là một. Everything returns back to the original source, which is your Buddha nature. Tất cả nó trở về, nếu quý vị ngừng suy nghĩ lại, thì tất cả những cái vọng tưởng này, all these mirages, all these falsehoods, all these dreams will disappear and you return back to your Buddha nature. Quý vị trở về lại cái Phật tánh quý vị thôi. And when I tell you, when I say that, khi quý vị thầy nói như vậy, what happens? He says, I don't believe you. Thầy nói như vậy, mọi người đều nói là con không tin thầy. Yeah, that's your reality. Cái đó là sự thật của quý vị. Right? When you say, I don't believe you, that's your reality. Or you believe me, it's your reality as well. But it's a better reality. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? I'm sorry, this is quite complex. Nó hơi phức tạp một tí, nhưng đều, it's you're good sports. I think we basically that you have no impediment. When you have no impediment, meaning that the reason you have nothing can obstruct you because you have no desire. Finally, cuối cùng thầy xin về nói một tí xíu nữa cho nên nói xong cái tấm này luôn. Lý do cái vị không có cái chướng ngại là tại vì cái vị không có cái tham muốn. If you have no desire, nothing can obstruct you. Không có tham muốn thì ai mà cản trở quý vị bây giờ? Có cũng được, không có cũng được thôi. You have it's okay, you don't have it's still okay. Is that clear? Cái vị chỉ có cản trở là tại vì quý vị muốn thôi. And that goes back to the prior question. If it's so unbearable, it's because you still have desire. Hồi nãy có người hỏi, nếu như nó khó, con chịu đựng không nổi, là tại cái vị vẫn còn cái tham muốn mới chịu đựng không nổi. You drop your desire, there's no more stress. Bỏ cái tham muốn mình là không còn cái sự căng thẳng tinh thần, không còn sự khổ sở nữa. You drop the desires, no more suffering. But you can't drop your desires. Thì bỏ không được. That's why you cultivate in order to learn how to drop your desires. That's all. Bởi vì quý vị phải cần tu, học tu để bỏ những cái tham muốn của mình. Then you return to the oneness, your Buddha nature. Lúc đó quý vị trở về lại cái Phật tính của quý vị. Questions? Ai thắc mắc gì không?
Okay. And when that happens, quý vị trở lại Phật tánh quý vị, you are so happy. Quý vị sẽ rất là an lạc. Yes, ma'am. What is the opposite of the Phật tánh? What is the opposite of the Buddha nature? Can I give you answer next week? Tuần sau trả lời được không? Để thầy tra từ điển tí đó. Let me check my dictionary first. What is the opposite of the Buddha nature? That's a very good question. Câu hỏi rất là thông minh. Vậy cái đối tượng của Phật tánh mình là cái gì? Đối tượng Phật tánh mình là cái gì? What is the opposite of your Buddha nature? Chin, what is it? Huh? Vô minh. Someone says ignorance. No, it isn't ignorance. Không phải là vô minh. What is it? Huh? Still the Buddha nature? How can it be its own opposite? Làm sao mà Phật tánh mà là từ là phẳng, gọi là đối tượng nó được? Yes, Sarah. Yeah, your imagination is just too much. Emptiness, cái là cái không. No, yes. Slavery to your desires. Slave to your husbands. Evil is the opposite of Buddha nature? No, ma'am. Buddha nature has evil in it. That's my answer to your question. The Buddha nature has evil. The Buddha nature has demons. Cái Phật tánh nó có cái ác, nó có cái ma, nó có cái quỷ. It has gods. It has goodness. Nó có cái thiện, nó có cái cõi trời. Okay? It has bodhisattvas, có Bồ Tát. It has bicycle people, có Bồ Tát, có bicycle local. It has everything. That's why it's called Buddha nature. Bởi vì gọi là Phật tánh. It's why it's called oneness. Bởi vì gọi là một. It's no more opposite. Nó không còn đối tượng nữa. All these are included in that oneness. Tất cả nó đều nằm trong này. Therefore, it is, as she said, its own opposite. Bởi vì nó là đối tượng của nó. She's lucky. Gọi là hên, hoặc chó ngáp phải ruồi. Nãy giờ ngáp lên ngáp xuống. She's been, yeah. Okay? Is that clear? All right. Thank you, everyone. Let's stop here and